Tớ Xuyên không thành bá xếp lạnh lùng, từ đó nắm quyền kiểm soát giờ dậy của cô ấy. Ban đầu tớ định 4 giờ sáng ép cô ấy dậy đi vệ sinh, nhưng chẳng mấy chốc tớ đã hối hận. Vì khi cô ấy bước vào nhà vệ sinh, tớ ngớ người ra. Cảnh đó khiến tớ suýt xoa không ngừng. Đang ngẩn ngơ thì Nhi đến san đã nhanh chóng rửa tay xong, chạy vội về giường như trốn thoát. Tớ thì chìm vào im lặng sâu thẳm, mãi không thể ngủ được, vì là một bộ phận trong cơ thể cô ấy. Dù tớ có mệt dã rời, chỉ cần Nhi đến san chưa ngủ, tớ cũng không được nghỉ ngơi. Trong khoảnh khắc, tớ không rõ mình đang trả đũa cô ấy hay tự hành hạ bản thân. Mãi đến hơn 6 giờ sáng, cô ấy mới nhắm mắt. Tớ vừa định mừng vì được nghỉ ngơi, thì giây tiếp theo, chuông báo thức của tớ reo lên. Ngay lập tức, tớ quay về cơ thể mình. Trời ơi, cuộc sống gì thế này? Đêm hóa thành bàng quang của bà sếp lạnh lùng. Ngay lại về cơ thể mình làm dân văn phòng, lại phải đi làm tiếp. Cuối cùng cũng lê lết đến giờ tan ca. Lúc này tớ cảm giác bước đi như đang trôi. Đúng lúc đó, mẹ tớ gọi điện tới hối hả. Con trai, về nhanh đi xem mắt. Chị họ Su Nhiên giới thiệu cho mẹ một anh du học sinh. Tớ mắt vô hồn bước ra khỏi tòa nhà. Bực bội nói, dù có giới thiệu thừa tướng rùa, con cũng không đi xem mắt đâu. Huống chi Su Nhiên chẳng có ý tốt, chỉ muốn biến con thành quà tặng. Hồi mới ra trường, để thăng chức, cô ta cố ý chuốc say tớ, đẩy tớ vào lòng bà sếp nữ của cô ta. Mà bà sếp đó là một cô bác 40 tuổi hơi tròn trịa. May mà tớ tỉnh táo kịp lúc, chạy thoát ngay. Không thì danh tiếng trong sạch tiêu tan. Su Nhiên thăng chức hỏng, dĩ nhiên là ghi hận tớ. Đúng lúc này, bà sếp Ni đến san bước đến bên tớ. Mặt không cảm xúc hỏi, không về nhà à? Tớ chỉ vào tai nghe Bluetooth. Đang gọi điện, về ngay đây. Mẹ tớ bên kia hào hứng, ôi giọng con gái kia. Người thế nào, có triển khai được không? Nghiêm, nếu con tìm được bạn ở thành phố lớn cũng tốt. Nghe vậy, tớ lấy bắt đầu ba hoa, ôi, bị mẹ phát hiện rồi. Cô ấy là người con đang tìm hiểu bên này, nên lần này con không về đâu. Ai ngờ mẹ tớ thẳng thừng vạch trần. Con lừa ai đấy, về ngay. Tớ tức nghiến răng. Nhưng để tránh xem mắt, tớ liều. Chạy đến gần Ni đến san, nhẹ nhàng bảo, chào mẹ tớ một câu đi. Tớ chắp tay van xin, miệng ra hiệu giúp tôi. Ni đến san cúi nhìn tớ. Tớ tưởng cô ấy sẽ lạnh lùng bỏ đi. Nhưng bất ngờ cô ấy cúi xuống gần tai tớ, giọng lịch sự, nhẹ nhàng, cháu chào cô. Dù cách tai nghe cả một nắm tay, tớ vẫn cảm nhận được hơi thở của cô ấy phả vào cổ tớ, làm ra tớ nổi gai ốc. Ôi, cô đây, cháu thật là bạn gái anh Nghiêm mà. Mẹ tớ mừng rỡ. Ni đến san chưa kịp đứng thẳng, qua tai nghe Bluetooth rẻ tiền. Nghe rõ lời mẹ tớ, cô ấy khựng lại một chút, rồi hơi lùi ra. Nhướng mày nhìn tớ, như đang hỏi chuyện gì đây? Tớ cười gượng, trơ mặt ra hiệu nhà ép cưới. Cô ấy hiểu ngay. Không những không vạch trần, mà còn phối hợp ghé tai tớ đáp mẹ. Dạ cô, cháu là bạn gái anh ấy. Nghe cô ấy thừa nhận, mẹ tớ mới tin. Còn bảo tớ dẫn người về nhà xem. Tớ qua loa, để tính sau, nhân tiện từ chối luôn buổi xem mắt. Cúp máy xong, tớ ngượng ngùng nhìn. Ni đến san đứng lặng. Cảm ơn chị giúp em thoát nạn. Không có gì, chị đi đây. Cô ấy mặt lạnh quay đi. Nhưng trong mắt tớ, cô ấy vụng về bước đồng tay đồng chân lên xe. Trước đây chị đâu có vậy. Về nhà, tớ lập tức ngủ bù. Vừa chìm vào giấc mơ, lại hóa thành bàng quang của Ni đến san. Thấy cô ấy thức đến 2 giờ sáng. Tớ đành phải mở mắt theo. Ni đến san, sao chị không ngủ vậy? Chị muốn hại em sao nổi không? Tớ gào thầm trong lòng. Đang đọc sách tài chính, cô ấy giật mình, lập tức ngoan ngoãn đi ngủ. Trời, chị ấy nghe được em nói sao? Không thể nào. Chuyện này không thể xảy ra. Người bình thường mà gặp vậy, chắc hét toáng lên rồi.
Sao chị ấy bình tĩnh thế được? Vài ngày sau, tớ nghĩ cô ấy không nghe được. Càng thoải mái thầm cảm giảm. Thật trùng hợp, tối tớ vừa kêu mệt. Ngày mai cô ấy tăng ca sớm, tớ vừa thèm đồ ngọt. Cô ấy lập tức đặt bánh nhỏ, làm món tráng miệng chịu ở văn phòng. Nếu không phải tớ đòi nghỉ, mà chị ấy chẳng cho. Tớ còn tưởng chị ấy nghe được thật. Sau một tuần sống ký sinh kỳ lạ với Ni đến san, cô ấy bất ngờ gọi tớ. Anh ơi, em say rồi, đến đó đem đi. Cúp máy, tớ vội đến địa chỉ cô ấy nói, trên xe về khách sạn. Say rượu, cô ấy hơi mơ màng. Má hồng, tựa vào ghế nghỉ ngơi. Đột nhiên cô ấy nắm cổ tay tớ, lòng bàn tay nóng gian. Em muốn ói. Nghe Ni đến san nói, tớ chẳng kịp nghĩ gì. Nhẹ nhàng mở cửa sổ cho cô ấy. Chị dáng nuốt vào nhé. Ni đến san mở mắt nhìn tớ. Nhíu mày nhẹ, anh nói ghê quá. Tớ cười ngượng. Chưa kịp đáp thì cô ấy rên khẽ. Tớ lại gần xem sao. Cô ấy say bí tỉ. Đột nhiên cúi đầu, lè lưỡi líu lo. Em cắn trúng lưỡi rồi. Gió thổi qua, mang theo mùi hương nhẹ nhẹ từ cô ấy. Tớ ngẩn ngơ, đến khi xe xóc một cái, tớ mới tỉnh ra. Vội thu lại ánh mắt, ngồi thẳng người. Chẳng mấy chốc về đến khách sạn, nằm trên giường. Tớ không khỏi nhớ lại những chuyện vừa xảy ra với Ni đến san, mơ màng ngủ thiếp đi. Vừa nhắm mắt, ý thức lại nhập vào Ni đến san. Cô ấy đang tắm. Tớ chưa kịp phản ứng, cô ấy cúi đầu xuống. Dù đã quen với cảnh này, tớ vẫn sốc lần nữa. Ni đến san khựng lại, ngẩng đầu nhìn trần nhà. Tai đỏ như sắp nhỏ máu. Tớ còn đang thắc mắc, thì nghe cô ấy nghiến răng gọi tên tớ, giọng chẳng còn lạnh lùng như mọi khi, mà hơi bực bội. Nghiêm, không được nhìn. Tớ ngớ ra. Gì cơ? Chị ấy biết tớ ở trong cơ thể chị rồi sao? Trong im lặng kỳ lạ này, Ni đến san nhìn trần nhà. Tắm xong, đến khi lên giường, tớ mới dám lên tiếng chữa cháy. Em không phải anh Nghiêm. Em chỉ là bàng quang của chị thôi. Ni đến san ngắn ngẩm nhắm mắt. Anh, tôi nhận ra giọng anh. Làm gì vậy chứ? Giờ em sống sao nổi đây? Tớ rụt rè hỏi. Chị nghe được giọng em từ bao giờ vậy? Chắc từ một tuần trước. Hóa ra từ lúc em thành bàng quang. Chị đã nghe hết mọi suy nghĩ của em rồi. Giỏi lắm, giả vờ đến giờ. Tớ chỉ muốn tự nhủ, xuyên thành bàng quang. Ngươi kiêu ngạo chửi sếp. Ngươi sống chết khó lường. Bị phát hiện, tớ không dám nói bừa nữa. Cho đến khi mẹ cô ấy gọi, tớ mới biết. Ni đến san lạnh lùng lại có biệt danh là Nhị Hoa. Hài hước quá đi. Giống tên thằng bạn ngố hồi tiểu học của tớ. Tớ không nhịn được, cười lớn trong lòng. Đang gọi điện, Ni đến san bỗng im lặng. Tớ chưa nhận ra vấn đề nghiêm trọng, chỉ nghĩ cô ấy giận, vội nịnh nọt để làm lành. Đúng lúc mẹ cô ấy nói, Nhị Hoa, bao giờ con dẫn cậu trai đó về nhà? Mẹ ngày nào cũng mất ngủ vì con độc thân. Ni đến san giọng đều đáp, mất ngủ thì đi làm ca đêm. Câu này khiến mẹ cô ấy im lặng 2 giây. Nghe ý mẹ cô ấy, Ni đến san thích một chàng trai, nhưng chưa theo đuổi được. Nhị Hoa, đừng trách mẹ ép con. Nếu Tết này con không dẫn người về, mẹ sẽ vứt hết đồ trong két sắt của con. Ni đến san vốn điềm tĩnh, cô ấy vội đứng dậy khỏi giường. Không được. Mẹ cô ấy nhanh chóng cúp máy, không cho cô ấy cơ hội cứu vãn. Cô ấy bực bội ném điện thoại xuống sofa, chống tay đứng giữa phòng. Không biết nghĩ gì, nhân cơ hội chuộc lỗi, tớ rụt rè hỏi, chị định theo đuổi chàng trai à? Tớ tưởng cô ấy sẽ không đáp, vì với tính cách công tư phân minh ở công ty, cô ấy chắc không thích bàn chuyện riêng với cấp dưới. Không ngờ cô ấy khẽ mê mông, rồi buồn bã nói, nhưng em không biết, anh ấy có thích em không? Nếu Tết này con không dẫn người về nhà, mẹ sẽ vứt hết đồ trong két sắt của con.
Nghe vậy, Ni Đến San vốn luôn điềm tĩnh bỗng hoảng hốt. Cô ấy lo lắng đứng bật dậy khỏi giường. Không được, mẹ Ni ở đầu dây vội vàng cúp máy, không cho Ni Đến San cơ hội cứu vãn. Cô ấy bực bội ném điện thoại xuống sofa, chống tay đứng giữa phòng, không biết đang nghĩ gì. Tớ muốn nhân cơ hội chuộc lỗi. Thận trọng lên tiếng. Chị định theo đuổi một chàng trai sao? Tớ tưởng cô ấy sẽ không đáp. Xét cho với phong cách công tư phân minh ở công ty, cô ấy chắc không thích bàn chuyện riêng với cấp dưới như tụi tớ. Ấy vậy mà. Cô ấy khẽ mê mơ một tiếng, rồi buồn bã nói thêm. Nhưng em không biết anh ấy có thích em không?